Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Từ những công thức bánh cơ bản, mình có thể kết hợp rồi sáng tạo ra những chiếc bánh đặc biệt hơn, thơm ngon hơn. Thì cái bánh mì mềm nhân kem trứng này là một ví dụ. Vỏ bánh mì mềm, bên trong là phần nhân kem trứng với nhiều hương vị và phủ bên ngoài là lớp bánh bông lan vừa xốp vừa thơm. Thì Diễm chia sẻ 3 vị rất là đặc trưng của Việt Nam, đó chính là lá dứa, cà phê và sầu riêng. Bây giờ mình cùng vào bếp làm bánh với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị nước cốt lá dứa trước. Thì cái nước cốt lá dứa này mình sẽ dùng để làm cái bánh bông lan phần kem trứng và bánh mì luôn nha. 3 cái lá dứa rửa cho sạch, sau đó mình cắt nhỏ và mình cho vào 100ml nước thiệt là lạnh. Mình mang đi xay nhuyễn ha. Sau khi xay nhuyễn thì mình vắt, mình bỏ cái xác đi. Và để cho cái bánh nó giữ màu đẹp đó, Diễm cho thêm 1/4 muỗng cà phê tinh chất lá dứa. Nếu mà mình không có thì mình có thể cho tí xíu màu xanh. Cái chai này là Diễm dùng và cái mùi nó cũng rất là thơm. Khuấy cho tinh chất lá dứa tan đều, để sang một bên. Bây giờ mình đi làm phần nhân kem. Đầu tiên sẽ là nhân kem trứng sầu riêng. Mình có 100g sầu riêng, Diễm dùng sầu riêng đông đá nha. Mình cho vào đây 15g đường. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi sầu riêng này lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình giống như mình sên tí xíu cho cái sầu riêng nó đặc lại. Tại vì nếu mà mình không sên, khi mà mình cho vào bánh hoặc cho vào nhân kem trứng nó sẽ bị ra nước. Đó, mình thấy nó trong và nó đặc lại như vậy là được. Lấy một cái thau nhỏ ha. Bây giờ Diễm cho vào đây 50g sữa tươi, 20g tinh bột bắp. Mình vừa cho mình vừa khuấy cho tinh bột bắp nó tan ha, tan hoàn toàn. Rồi mình lấy trứng gà đó, chỉ lấy lòng đỏ thôi, 2 trứng mình cho vào. Rồi mình dùng cái phới lòng mình đánh cho 2 cái lòng đỏ này nó tan đều trong cái hỗn hợp sữa và tinh bột bắp. Để sang một bên. Lấy một cái nồi ha. Bây giờ Diễm đong vào đây 200g sữa tươi, là sữa tươi không đường nha. 80g kem tươi, mình có thể dùng heavy cream hoặc là whipping cream đều được. 40g đường. Để bây giờ mình bắt cái nồi kem sữa này lên bếp và mình làm cho nó nóng. Diễm để cái lửa lớn nha. Và mình khuấy liên tục cho tới khi mà mình thấy có cái hơi nước nó tỏa lên. Mình đừng có nấu cho nó sôi nha, tại nó sôi sẽ làm giảm đi cái độ béo của kem và nó cũng dễ bị tách kem ra đó. Vừa thấy hơi nước tỏa lên là Diễm nhắc khỏi bếp liền. Rồi mình khuấy lại cái hỗn hợp trứng mình cho từ từ cái hỗn hợp kem sữa vào. Vừa cho vừa khuấy thiệt là đều. Có chị cũng hỏi Diễm là có cần hâm nóng cái sữa kem này thì Diễm nghĩ nên, tại vì nó sẽ khử được cái mùi tanh của trứng đó. Sau khi khuấy tan đều hết rồi thì mình cho ngược cái hỗn hợp này vào lại trong cái nồi. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp đó, mình nấu cho nó đặc lại. Mình để lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số, Diễm để số 7 và mình khuấy liên tục. Mình để lửa trung bình thì thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 2,5 phút là nó đã đặc. Khi mà đặc thì mình thấy cái bọt khí nó hết nè. Lúc mà mình thấy không còn bọt nhiều thì mình ngưng. Mình xem, mình thấy nó sôi lên là mình khuấy vài cái mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có khuấy lâu thì nó dễ bị tách bơ nha. Đó, Diễm thấy sôi như vậy là Diễm nhắc khỏi bếp liền. Mình khuấy tiếp tục tí xíu ha, để tránh cho nó bị cháy bên dưới cái đáy nồi. Rồi Diễm lấy sầu riêng hồi nãy mình đã sên với đường đó, mình cho vào. Mình trộn cho sầu riêng đều với lại cái kem trứng này là mình đã hoàn thành xong cái nhân kem trứng sầu riêng rồi. Rất là ngon luôn. Diễm cho ra một cái tô nha. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy sát lên trên và mình để cho cái nhân này nó thiệt là nguội. Bây giờ mình đi làm cái nhân lá dứa kem trứng. Mình cân ra 50g nước lá dứa hồi nãy mình đã vắt sẵn đó. Rồi mình cho 20g tinh bột bắp, vừa cho mình vừa khuấy thiệt đều ha. Khi tinh bột bắp đã tan rồi thì mình cho 2 cái lòng đỏ vào và mình cũng đánh cho 2 cái lòng đỏ này nó tan.
Để sang một bên, mình cũng lấy một cái nồi nhỏ nè. Mình cho vào đây 200g sữa tươi, 80g kem tươi, 55g đường. Rồi mình cũng bắt cái nồi này lên bếp và mình để cái lửa lớn. Mình làm cho cái hỗn hợp kem sữa này nó nóng lên ha, như hồi nãy Diễm làm với phần nhân sầu riêng kem trứng vậy đó. Rồi mình cũng cho từ từ vào trong cái hỗn hợp nước lá dứa và trứng, đổ ngược trở lại vào nồi. Rồi mình bắt lên bếp, mình để lửa trung bình và mình khuấy cho hỗn hợp nó đặc lại. Và Diễm luôn lưu ý là khi mà mình thấy nó vừa sôi, mình khuấy một cái là mình nhắc khỏi bếp liền ha, mà đừng có khuấy lâu thì nó dễ bị tách bơ. Mình cũng cho ra tô, rồi mình lấy màng bọc thực phẩm nè, mình đậy sát lên trên cái mặt nhân. Vậy là mình đã xong phần lá dứa kem trứng rồi. Bây giờ mình làm tới phần cà phê kem trứng. Diễm cũng cho vào đây 50g sữa tươi và 20g tinh bột bắp. Mình cũng khuấy cho tinh bột bắp nó tan đều trong cái sữa nha. Rồi mình lấy 2 cái lòng đỏ mình cho vào. Mình cũng đánh tan 2 cái lòng đỏ. Rồi để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần kem sữa. Diễm có 200g sữa tươi, 80g kem tươi, 55g đường. Và cà phê thì Diễm dùng cái cà phê hòa tan là 4g. Mình nên dùng cái loại mà màu đen đậm thì sẽ ra cái màu đẹp. Hiệu Diễm dùng là hiệu của Starbucks nha. Mình khuấy cho cà phê nó tan với sữa tí xíu thôi, không cần phải tan hoàn toàn ha. Rồi mình cũng bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn và mình nấu cho cái hỗn hợp này nó vừa tỏa hơi nước lên, không có sôi. Mình cho liền vào trong cái phần trứng sữa, vừa cho vừa khuấy. Sau đó mình cho ngược lại vào trong cái nồi, rồi mình bắt lên bếp, mình để lửa trung bình và mình cũng khuấy cho cái hỗn hợp này nó đặc lại. Vừa đặt bóng như vậy là nhắc khỏi bếp liền nha. Đổ ra một cái tô và Diễm cũng lấy màng bọc thực phẩm Diễm đậy sát lại. Vậy là mình đã xong cái phần nhân rồi. Bây giờ mình làm phần bông lan bơ. Để nướng bánh thì Diễm dùng cái khuôn cupcake này là 12 cái ha. Và mình lót cái giấy cupcake này nè bên dưới để mình dễ lấy bánh ra. Làm bánh bông lan bơ thì bơ lúc nào cũng ở nhiệt độ phòng nha. Lúc mà mình làm nhân mình có thể lấy bơ ra trước. Mình cần là 110g bơ. Bơ này là bơ lạc và không có muối. Thì mình để ở nhiệt độ phòng nó sẽ mềm như vậy. Đó, như vậy thì khi mà mình đánh nó không có bị tách bơ khi mà mình cho trứng vào. Diễm cho vào đây 110g đường bột. Nếu không có thì mình sử dụng 100g đường cát cũng được. 1g muối. Đường bột thì giúp cho cái bánh nó mềm, nó xốp hơn. Và Diễm dùng máy đánh trứng đó. Đầu tiên Diễm để cái số nhỏ. Khi mà mình thấy đường nó thấm đều thì mình tăng cái tốc độ lên ha. Máy Diễm có 5 số thì lúc này Diễm để số 4 và mình đánh cho tới khi mình thấy bơ nó chuyển sang cái màu vàng thiệt là nhạt và nó bong xốp như vậy. Thời gian khoảng 3-4 phút á. Diễm lấy cái cây phết bột đó, Diễm tém cái phần bơ trên thành cái thau cho nó gọn lại rồi mình mới cho trứng. Và trứng Diễm cũng lưu ý là trứng ở nhiệt độ phòng nha. Mình cho một trứng vào trước. Thường nếu làm thì Diễm sẽ lấy trứng ra khỏi tủ lạnh từ hôm trước rồi hôm sau Diễm làm. Mình bật máy tốc độ trung bình và mình đánh cho trứng nó đều. Khi mà mình thấy trứng đều hết rồi thì mình tiếp tục cho cái trứng thứ hai vào. Nếu mà mình dùng cái trứng gà lạnh thì khi mà mình đánh nó sẽ bị tách và nó chảy nước ra rất là nhiều, làm cho cái bánh nó thiếu cái độ mềm xốp, nó dễ chai cứng nữa. Sau khi cho cái trứng thứ hai thì nhìn giống như nó bị vữa vậy đó, nhưng mà không sao hết. Mình cứ để cái tốc độ trung bình cao ha, và mình đánh khoảng 3 phút thì nó sẽ đặc như vậy. Như vậy thì Diễm thấy được nè. Rồi bây giờ mình chia cái hỗn hợp này ra làm 3 phần bằng nhau để mình pha lá dứa nè, sầu riêng và cà phê. Diễm cân ra đây là 110g nha. Mình nên cân nghi cho nó chính xác. Và làm bánh này thì bột mì mình dùng bột mì số 8, bột mì số 11 hoặc là bột mì đa dụng đều được. Mình cần 35g. Để tạo độ nở thì mình cần 1/4 muỗng cà phê bột nổi. Mình khuấy cho bột nổi nó hòa đều với lại bột mì. Rồi mình rây cái bột này
vào trong cái hỗn hợp bơ và trứng nha. Bánh bông lan thì nó cần độ xốp, vì vậy mình nên rây bột mì dày để mình trộn cho nó nhanh đều đó, trộn lâu thì cái bánh nó dễ bị dai. Diễm có ở đây là 10 gram sữa tươi và Diễm cho vào 4 gram cà phê hòa tan để mình làm cái vị cà phê. Khuấy cho thiệt là đều ha. Rồi mình cho cái cà phê này vào chung với lại tô bột luôn. Rồi mình dùng cái cây trộn bột đó, mình trộn cho đều, không có cần kỹ thuật gì hết ha. Mình khuấy theo vòng tròn cũng được nữa, quan trọng là cái hỗn hợp này nó thiệt là đều và phải trộn nhanh nha, đừng có trộn quá lâu. Đó, nhớ mình nó dẻo như vậy là được. Diễm chia cái phần bột này ra làm 4 phần bằng nhau. Để sang một bên, bây giờ mình tiếp tục đi làm vị lá dứa. Diễm cũng cân ra đây là 110 gram nha, hỗn hợp bơ và trứng. Bột mì thì mình cần 40 gram, nhiều hơn cái bột của vị cà phê 5 gram. 1/4 muỗng cà phê bột nổi. Rồi mình cũng trộn bột cho nó đều ha, rồi mình cho vào trong rây đó, mình rây vào cái hỗn hợp bơ trứng. Rồi Diễm lấy 10 gram nước cốt lá dứa đó, mình cho vào. Trộn lên cho thiệt là đều ha, cho tới khi mình thấy nó tạo thành một cái hỗn hợp vừa sệt và mịn như vậy. Mình chia ra làm 4 phần bằng nhau luôn. Vậy là mình đã xong cái vị lá dứa, bây giờ mình làm sầu riêng. Bột mì mình cũng cần là 35 gram. 1/4 muỗng cà phê bột nổi. Rồi mình cũng trộn bột cho thật là đều nha. Rồi mình lấy phần bơ trứng còn lại đó, mình rây bột mì vào. Khi mà rây bột mì vào rồi thì mình trộn cái hỗn hợp này cho thiệt là đều nha. Mình cho sầu riêng vô sau, mình không có cho cùng lúc, tại cho cùng lúc thì sầu riêng nó dễ dính cái bột khô, nó đóng cục lại đó. Đó, khi mà mình thấy đều mịn như vậy, mình cho vào 20 gram sầu riêng tươi ha, không cần phải sên. Rồi mình trộn cho sầu riêng nó thiệt là đều. Lượng sầu riêng ít thôi, nhưng mà cái bánh này cũng rất là thơm. Mình cũng chia ra làm 4 phần bằng nhau. Sau khi chia xong rồi thì mình mang mình nướng liền ha. Và lò nướng bánh lúc nào mình cũng làm nóng lò trước. Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 15 phút. Về nhiệt thì mình không có bật quạt nha, mình bật 2 lửa trên và dưới. Thì thời gian 15 phút Diễm nướng cái khuôn này, Diễm canh Diễm thấy nó chín rất là ngon. Mình có thể kiểm tra bằng cách mình xiên cái que vào trong giữa bánh, thấy cái que khô ráo là bánh nó đã chín kỹ. Lấy bánh ra đó thì lúc này bánh nó rất là mềm. Diễm thấy mình cứ để như vậy đi, cho bánh nó nguội và nó săn nó khô lại thì mình mới mang mình đi bào ra để mình trang trí. Bây giờ mình đi làm phần bánh mì mềm. Công thức này mình cần 500 gram bột bánh mì hay là bột mì số 13. 6 gram muối, dùng muối nhuyễn nha. 65 gram đường cát nhuyễn. 10 gram men nở không cần kích hoạt, Diễm dùng men ngọt tức là men cho những công thức có lượng đường cao. Rồi mình lắp men lại với bột mì như vậy. Tiếp theo mình có 50 gram sữa tươi không đường, 50 gram kem tươi, 180 gram nước ở nhiệt độ phòng. Mình dùng nước thì Diễm thấy khi mà mình nhồi bột và mình ủ cái bánh nó sẽ dai hơn là mình thay bằng sữa. Mình trộn bột cho thật là đều nha, cho tới khi không còn thấy bột khô nữa, rồi mình hãy cho vào máy mình nhồi. Như vậy mình tiết kiệm được cái thời gian mình nhồi hơn. Bật máy lên, Diễm để cái tốc độ thấp nha, và mình nhồi ở tốc độ thấp này trong vòng 5 phút. Diễm để số 1 nè, cái máy này cái công suất của nó là 1700W. Bột nhồi được 5 phút thì mình mới bắt đầu mình cho bơ. Bơ thì mình lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn ha. Mình cần 100 gram và đây là bơ lạc. Mình bật máy lên, mình cũng để cái tốc độ thấp nha, và mình cứ cho từ từ cái lượng bơ này vào. Khi mà cho hết bơ vào rồi đó thì mình sẽ đợi cho bơ nó hòa đều hết vào trong bột, thì thời gian nó khoảng chừng 2 cho tới 3 phút á.
Và từ lúc bơ hòa đều vào trong bột thì mình nhồi thêm 15 phút nữa ở cái tốc độ thấp là bột đạt. Bột đạt thì mình thấy nó rất là dẻo, mềm và nó róc khỏi cái thành của cái thao nhồi luôn. Mình lấy bột ra và như mình thấy ở đây mình không cần nhồi nhiều nhưng mà bột kéo màng rất là đẹp. Bột kéo màng như vậy á, giúp cho cái bánh dai khi mà mình cho nhân vào á, nó ít có bị rách hoặc là bị nứt. Mình chia cái khối bột này ra làm 3 phần bằng nhau nha, mỗi phần là 320g. Mình nên cân ngay cho nó chính xác để mình chia những cái bánh được đều. Diễm lấy màng bọc thực phẩm á, Diễm bọc 2 cái khối bột lại trong thời gian chờ đợi mình nhồi đó. Rồi Diễm lấy cái khối bột này nè là 320g ha. Diễm cho vào 10g sữa tươi. Cái này là để mình làm cái bánh sầu riêng đó. Diễm có cho thử sầu riêng vào nhưng mà Diễm thấy mình cho sầu riêng á, làm cho cái bánh nó xốp, không có ngon, không có dai. Mình dùng cái cây xoắn này nè của cái máy đánh trứng cầm tay và mình nhồi ha. Tốc độ trung bình, nhồi nhanh lắm, chừng 1 cho tới 2 phút à. Mình thấy bột nó thấm hết sữa và nó dẻo, nó mịn. Mình sờ vào, mình thấy không có dính tay, như vậy là được. Mình sẽ vo bột lại và mình cho bột vào trong một cái tô. Rồi mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại, để ở đây cho bột nó nở. Rồi bây giờ mình tiếp tục, mình đi làm cái cục bột thứ hai. Cục bột này cũng là 320g và mình làm cái vị lá dứa. Thì Diễm cho vào đây 10g nước cốt lá dứa. Rồi mình cũng bật máy lên tốc độ trung bình và mình nhồi cho cái nước lá dứa này nó thấm vào bột là được. Rất là nhanh. Vậy là xong. Và cái bột cuối cùng thì mình làm vị cà phê thì Diễm có 10g nước. Diễm cho vào 5g cà phê hòa tan. Rồi mình cũng khuấy cho cà phê nó tan đều với nước. Mình cho lại vào trong cái bột. Rồi cũng bật máy lên tốc độ trung bình và mình nhồi cho cái hỗn hợp nước cà phê này nó thấm với bột. Tạo thành một cái hỗn hợp có màu nâu đều mịn như vậy. Vậy là mình đã xong phần bột rồi. Mình để ở đây cho bột nó nở gấp đôi nha. Tùy cái nhiệt độ và cái men đó thì thời gian nó khoảng từ 60 cho tới 90 phút. Bột này là Diễm ủ được 90 phút nè. Bây giờ mình lấy bột ra mặt phẳng và mình ép hết những cái bọng khí ở trong bột ra. Mình có thể đập hoặc dùng tay mình bóp lại cũng được. Mình chia cái khối bột này ra làm 12 phần bằng nhau. Mỗi cái viên bột á, nó khoảng 27g. Mình sẽ kéo bột như vậy nè. Và mình túm cái bên dưới lại. Túm cho nó chắc, nó díp cái mí ha. Rồi để bột xuống và mình xe cái viên bột cho nó tròn. Mình dỡ lên, nếu mà mình thấy nó hở tí xíu thì mình có thể díp lại như vậy. Vậy là xong. Mình sẽ tạo hình hết những cái bột này ha, tổng cộng là 36 cái viên. Rồi mình để ở đây cho bột nó nở. Thì mình nên để những cái khoảng như vậy ha, tại vì khi mà bột nó nở rồi mình nướng nó càng nở thêm nữa. Thời gian ủ thì Diễm thấy nó khoảng từ 30 cho tới 45 phút. Đây là bánh mà Diễm đã để được 45 phút nè. Mình ấn vào mình thấy nó căng, nó mềm, nó mịn, như vậy mới đạt nha. Và Diễm thấy cái bột cà phê thì nó nở chậm hơn, có thể do mình dùng cà phê đó. Mình kiểm tra cái vỉ bánh nào mà bột nở đạt thì mình mang mình đi nướng trước. Mình luôn làm nóng lò nướng trước nha. Diễm để cái vỉ bánh ở cái rãnh thứ hai của lò từ dưới đếm lên. Và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 10 phút. Và nướng mình không có bật quạt nha, bật 2 lửa trên và dưới. Bánh này mình chỉ nướng cho bánh nó vừa chín bên trong thôi, không có nướng vàng. Nướng vàng quá thì bánh nó bị khô đó, khi mà mình cho nhân vào nó dễ bị nứt. Bánh khi vừa lấy ra khỏi lò đó thì mình thấy nó sẽ rất là mềm. Và nguội tí xíu thì nó hơi co lại, tại vì cái bột này nó mềm lắm. Và thỉnh thoảng mình nên trở cái bánh, tại vì cái hơi nóng còn thì dễ làm cho cái đế bánh nó bị ẩm ở bên dưới. Để nguội là mình có thể cho kem vào được. Kem này thì Diễm làm từ tối hôm trước ha. Bây giờ mình lấy ra thì mình thấy nó hơi đặc. Diễm làm và Diễm để ở nhiệt độ phòng thôi. Nó đặc như vậy thì mình khuấy nha. Khuấy thiệt là đều thì kem nó sẽ mịn và nó mềm trở lại.
Mình cũng có thể dùng máy đánh trứng á, mình đánh thì nó nhanh hơn. Phải khuấy cho nó mềm và nó mịn như vậy nha. Kem sầu riêng thì nó không có được mịn lắm do có sầu riêng đó, nhưng mà cái kem này thì Diễm thấy rất là ngon nếu mà mình thích sầu riêng. Vị cà phê cũng vậy luôn, mình đánh cho nó tan mềm mịn như vậy. Diễm cho kem này vào trong cái túi bắt bông kem đó để mình dễ nặn vào trong cái bánh. Mình chuẩn bị hết 3 phần kem như vậy ha. Tại vì mình không có cái đồ nặn chuyên dụng đó, vì vậy Diễm phải dùng cái kéo đó, Diễm tạo một cái lỗ nhỏ như vậy. Rồi mình lấy cái túi kem đó, mình cắt nhỏ thôi nha, mình cho vào. Và nặn đó, mình thấy á, nặn ngay giữa mình thấy nó vừa phồng lên, rồi bắt đầu mình xoay cái bánh và mình nặn ở rìa cái bánh. Mình đừng có nặn ngay giữa lâu thì làm cho cái bánh nó bị nứt. Đó, mình cứ xoay đều như vậy. Và một cái bánh á, thì mình cho 20g cái kem vào thì Diễm thấy nó vừa đủ. Phần bánh bông lan bơ nè, mình đã để nguội rồi, thì bây giờ mình sẽ bào nó ra. Thì Diễm thấy, Diễm lấy cái rây này nè, Diễm bào nó ra được cái vụn bánh nó rất là mịn và nó mềm. Còn nếu mà mình xay á, thì nó dễ bị đóng cục lại hơn, tại cái cốt bánh này nó ẩm đó. Diễm chuẩn bị ở đây là 60g đường bột ha, và Diễm cho vào 30g sữa tươi. Để mình phết lên bánh á, mình phủ cái lớp bông lan lên thì nó bám vào trong bánh. Mình khuấy ra cho thiệt là đều nha. Nó đều và nó sệt như vậy. Rồi mình phủ đều lên trên bánh thôi. Phủ đều hết rồi thì mình lấy cái bánh hồi nãy mà mình đã bào đó, mình cho lên. Mình cứ rắc đều lên trên ha. Mình đừng có dùng tay mình ém nó vào nha, mình ém thì nó dễ bị dính và bị vón cục lại đó. Như vậy là được. Vậy là mình đã làm xong cái bánh nhân kem trứng với 3 vị cà phê, sầu riêng và lá dứa rồi. Đây là sầu riêng nè, rất là ngon luôn. Trong 3 vị thì Diễm thấy Diễm thích sầu riêng nhất. Để Diễm xé ra cho mình xem. Bánh rất là mềm luôn và cái nhân bên trong nó vừa thơm và béo nữa. Về nhân cà phê đó thì mình có thể thay cái kem tươi bằng nước cốt dừa thì làm thành cái bánh mà nhân cà phê sữa dừa cũng rất là ngon. Bánh này thì mình bảo quản ở ngăn mát của tủ lạnh, nhiệt độ nó khoảng chừng 15 cho tới 18 độ thì Diễm thấy ngon. Nếu mà nhiệt độ 4-5 độ C là bánh nó sẽ bị cứng nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.